Một không dành cho đội mật ong. Inagramovic đang cầm bóng. Inagramovic đã chuyền cho Sân7. Sân7 có anh thể làm gì được không? Anh ta đã sút vào. Một đều chưa? Cả đội. Anh mật ong đã làm xuống. Nó sẽ phòng với đội của mình. Anh ta sút ra ngoài. Inagramovic đang có bóng. Inagramovic đã chuyền cho Sân7. Sân7 đang ra lên. Sân7 đang có bóng và anh đã chuyền cho Inagramovic. Inagramovic đã lướt ra một phát qua luôn. Không thể cản phá được. Bóng ba đang lên để gạt. Sân nhà nha, đừng có nhau vào. Không được nha, vào nha, nhau vào tiền đỡ nha. Và không đã sút không vào. Với đôi tay rất nhanh nhẹn của Inagramovic. Inagramovic đã chỉ cho Sân7. Đã chỉ cho Sân7. Và Sân7 có thể làm gì được? Ba cánh đội. Ba hai. Ba quả là của đội mật ong, còn 2 quả là của đội Sân7. Inagramovic đang dâng lên, không qua chân được lưới bóng ba. 4 không dành cho đội. 4 không dành cho đội mật ong. Inagramovic đang chuyển cho Sân7. Sân7 đang dâng lên. Sân7 rất sang điêu luyện. Anh ta có thể làm gì được cho đội không? Không qua chân được bóng ba. Và anh Sân7 đang sút ra. Góc. Đó nha. Mật ong. Mật ong đang tăng về gôn của mình. Anh ta đã sút gol. Bóng ba có thể làm gì được không? Bóng ba đã bị Inagramovic tấn công. Sân7 không vào. Và anh Thiện mật ong đang cầm bóng. Mật ong đã đá lên. Biên Inagramovic